Bố ngồi đây. Khoa học công nghệ, đặc biệt là chuyển đổi số đã dần dần chuyển hóa. Ôi, mua lên xịt rồi. Hay lại cắm ngược đầu? Ngược đầu nó chưa kịp nóng đặc biệt là cơ sở hạ tầng giao thông tin liên lạc. Ok, Có cái vật lượng không? Nó là mấy phân tích của ông Trần Văn Đống thì có thể nói là cấp huyện thì cũng đã có những cái vai trò lịch sử, có những cái đóng góp rất là quan trọng của quá trình phát triển kinh tế xã hội. Tuy nhiên là theo như cái phóng sự vừa rồi của chúng tôi đề cập thì Tổng Bí thư Tô Lâm cũng cho biết đó cái này không phải thổi động tác à? Ướp trước đi. Ôi. 13 tuổi rồi đấy. Cái bén